Chào mừng các bạn đã quay trở lại với phần 3 của quy trình bán hàng Galaxy. Hôm nay chúng ta sẽ đến với bước lắng nghe khách hàng. Bước này giúp bạn luôn nắm được mọi thông tin khách hàng chia sẻ và cho khách hàng thấy họ đang được hỗ trợ bởi một người bạn đồng hành đáng tin cậy. Nghe là một hành động quá đỗi thân thuộc với chúng ta. Tuy nhiên, nghe như thế nào được coi là lắng nghe thì không phải ai cũng phân biệt được. Nghe đơn thuần và lắng nghe là hai khái niệm hoàn toàn khác nhau. Thử tưởng tượng bạn bước vào một căn phòng tĩnh lặng, bỗng nhiên một tiếng động lớn vang lên khi chiếc đài cassette rơi từ trên kệ xuống. Chắc chắn âm thanh này bạn nghe thấy rất rõ và thậm chí nó còn khiến bạn giật mình hoảng hốt. Việc nghe thấy âm thanh này là hoàn toàn thụ động và mang tính bản năng. Việc bạn vừa làm chính là nghe đơn thuần. Ngay sau đó, không biết vì sao, chiếc cassette bỗng tự bật lên và phát một bản tin với những thông tin khiến bạn quan tâm. Ngay lập tức, bạn bắt đầu lắng nghe và cố gắng để không bỏ sót bất kỳ âm thanh nào từ chiếc cassette. Lúc này bạn đang lắng nghe một cách chủ động với ý thức về việc chắt lọc và phân tích âm thanh nhằm hiểu và ghi nhớ thông tin quan trọng. Lắng nghe sẽ giúp bạn chắt lọc và ghi nhớ những thông tin cần thiết, qua đó nắm bắt chính xác nhu cầu của khách hàng. Không chỉ cần lắng nghe mà bạn còn phải chú ý tới những biểu hiện của bản thân để khách hàng cảm nhận được bạn đang lắng nghe họ. Vậy những yếu tố nào thể hiện rằng bạn đang lắng nghe? Đầu tiên là về lời nói. Bạn cần đưa ra phản hồi khi lắng nghe, như xác nhận qua những câu vâng, dạ, thể hiện sự đồng cảm bằng những lời khẳng định rằng bạn hoàn toàn hiểu. Làm rõ ý hoặc đính chính lại thông tin của khách hàng khi cần thiết. Những phản hồi này thể hiện rằng bạn đang rất tập trung và quan tâm tới những gì khách hàng chia sẻ. Về cử chỉ, ánh mắt là yếu tố quan trọng nhất. Bạn phải luôn giữ kết nối với khách hàng qua ánh mắt khi lắng nghe. Không ai lắng nghe mà lại nhìn vu vơ ra chỗ khác cả. Bạn cũng nên đưa ra một số cử chỉ như gật đầu khi lắng nghe. Ngoài ra, biểu cảm khuôn mặt cần phù hợp với thông tin nhận được từ khách hàng, như cười khi đồng ý, cảm thông với những bức xúc hay ngỡ ngàng với những chia sẻ khác lạ của họ. Cuối cùng và cũng là quan trọng nhất ở bước lắng nghe để phục vụ cho các bước bán hàng sắp tới là bạn cần tổng hợp thông tin và xác nhận với khách hàng. Sau khi lắng nghe, bạn cần liệt kê những thông tin khách hàng đã chia sẻ và xác nhận lại với họ một lần nữa. Việc này sẽ giúp khách hàng hoàn toàn hài lòng với sự quan tâm của bạn, đồng thời tránh được những hiểu lầm nếu có về nhu cầu của họ. Ngoài ra, còn một số lưu ý khác khi bạn lắng nghe khách hàng. Đầu tiên, lắng nghe không chỉ là một bước trong quy trình. Lắng nghe là một kỹ năng mà bạn phải thực hiện tốt xuyên suốt cuộc bán hàng. Nó sẽ giúp ích cho bạn trong mọi bước khác trong quy trình bán hàng. Tiếp theo, khi lắng nghe bạn hãy nhớ phải luôn kiên nhẫn. Đừng vì áp lực bán hàng mà cắt ngang hay thôi thúc khách hàng nhanh chóng mua hàng. Điều này có thể khiến bạn đưa ra cho họ một sản phẩm hoàn toàn không phù hợp. Với những chia sẻ của khách hàng, bạn đừng phán xét hay phỏng đoán ý của họ. Hãy cứ để khách hàng kết thúc mạch câu chuyện. Sẽ có nhiều thông tin hữu ích mà bạn không thể lường trước được. Lắng nghe là một nghệ thuật và bạn cần tỉnh táo trong việc chắt lọc thông tin. Hãy nhớ, nhiệm vụ chính là tư vấn cho khách hàng. Vì vậy, đừng để những thông tin ngoài lề làm sao nhãng những điều quan trọng bạn cần chú ý. Vậy là chúng ta vừa đi qua bước thứ 3 trong quy trình bán hàng Galaxy, lắng nghe khách hàng. Bước này sẽ giúp bạn hoàn thiện một trong những kỹ năng quan trọng nhất đối với mọi công việc, không chỉ riêng bán hàng. Làm tốt bước này để thể hiện chúng ta thực sự là một người bạn đồng hành với mọi khách hàng.